người, hôm nay tôi sẽ chào mừng Tết. Vui quá mọi người. Còn mấy còn 5-6 tiếng nữa là gì là Tết rồi đúng không? Má ơi, chị tôi nói đánh ra. Ê, nhưng mà mọi người đừng có để ý cái đó nha, đừng có để ý cái câu đó nha. Thì cái này cũng là kiểu là mua về lâu rồi. Giờ cái này là để ăn mừng gì ta, Việt Nam thắng đồ, đi bão đồ á. Nhưng mà giờ tôi đi bão xong rồi á thì giờ tôi sẽ xài để ăn mừng Tết nho. Hello mọi người. Hôm nay mọi người ai biết gì đâu. Hello mọi người, hôm nay mọi người nghe Bảo Nhi thổi kèn nha.